Hôm nay sinh nhật của gái yêu nha. Này ơi, tắt đi, để nó đi nè. Lên đây, lên chơi vui đi. Chưa cần tới đâu. Lên đây chơi vui đi. Nói là hủ tục đi. Mừng đây. Sinh nhật lần thứ 1 Thu Trâm. Đi. Đâu, diễn viên chính đâu rồi?